Chào mọi người, chúc mọi người có một ngày thật là an lành và nhiều niềm vui. Hôm nay thì Viện Audio Hà Nội xin gửi đến quý vị một bộ combo phối ghép cực kỳ là tuyệt vời giữa hai thiết bị âm thanh của Nhật Bản. Đó là chiếc âm ly của hãng Chiyo Kenwood, mã hiệu là KA7100B và cặp loa siêu khủng long Dayton DF50 50C. Và đây là một trong những cặp loa rất là khủng với cấu hình rất gấu luôn. Bass 32, trung 15 và chép đom. Cụ từ của nó thì cực kỳ là lớn. Đặc biệt là cặp loa bass được sở hữu một cặp từ Enico bóng lửa rất là khủng. Cộng thêm việc là nó được trang bị trên một cái cặp thùng gỗ dày nặng và một cái bảng linh kiện phân tần rất gấu. Tổng trọng lượng của cặp loa này lên tới 70kg. Thế nhưng mà có một điều tuyệt vời là nó cũng khá là dễ ghép. Bởi vì là cái độ nhạy nó rất là cao. Và quan trọng hơn nữa là cái đáp tần của nó rất rộng, từ 25Hz cho đến 20K. Còn đây em Chiyo này thì cũng chỉ rất nhiều cái loa khó tính. Loa Nga, Mỹ, Nhật, đặc biệt các cái em S90 của Nga rất là khó đánh. Nhưng gặp em này thì ra vấn đề ngay. Vì em âm ly này nó hỗ trợ trở kháng từ 4 đến 16 ohm. Công suất tiêu thụ điện là 150W. Cái công suất ổn định đầu ra của nó rơi vào tầm khoảng là 80 cộng 80W ở chế độ 4 ohm. Và hơn nữa, nó sử dụng 4 sò sắt, 4 con tụ lọc rất là lớn. Với lại cái mạch lọc âm sắc rất sạch tiến. Mình nghe được các cái dòng nhạc high end đời cao mà không bị độ trễ như là một số các cái âm ly Nhật cổ. Chính vì thế cho nên là chiếc âm ly này vừa ghép tốt với cả các cái loa Nhật đời cổ hoặc loa Âu Mỹ đời cổ, cũng như là các cái loa đời mới sản xuất sau những năm 2000 này thì nó vẫn đánh tốt, không hề tạo ra độ trễ delay cũng như là hiện tượng dối âm như kiểu là một số các cái dòng âm ly cổ. Và bây giờ mời quý vị lắng nghe khúc đầu tiên, đó là Kiếp Đam Mê của ca sĩ Mai Hường. Quý vị thấy không? Tiếng bass đánh như súp luôn. Nghe cực phê luôn. Giải cao rất là mỏng manh chi tiết. Tôi xin người cứ săn sói cho tôi tìm người cũng yêu tôi, cho tôi còn được thấy đời vui khi cơn mưa mùa đông đang tới. Xin giã từ ngày tháng sông trôi, đôi tay này vẫn chưa mong, con tim này dù lắm lông đông. Tôi yêu người bằng nỗi miệt mài, không than vãn và không trách oan, cho tôi chọn về căn phòng này đơn côi, môi anh run nỗi đau tuyệt vời khi màn đêm phủ kín nơi đây, là thời gian cũng như ngừng trôi. Thương yêu này người hãy nhận lấy, ôm tôi đi mỗi hôm tràn đầy, trong tay người hồn sẽ cơn mưa mùa đông đang tới. Tôi xin người cứ san soi, như xin lời đừng lìa xa tôi.
vân vân mà không trách con, cho tôi chọn một kiếp đam mê. Ôi tôi ước mơ anh bỏ cuộc vui trở về căn phòng này đơn côi, mỗi anh xuống nỗi đau tuyệt vời khi màn đêm phủ kín là thời gian cũng như ngừng trôi. Thương yêu này người hãy nhận lấy, yêu tôi đi mỗi hôn trần đời, trong tay người hồn sẽ cùng say bao khốn khó vụt bay. Tôi không cần và nghĩ mãi khi ai che bay thân tôi thở dài. Tôi yêu người hồn trắng tình trong, tôi vẫn cứ đợi. Tôi hỏi người có yêu tôi, mai xa còn được chút tình vui khi cơn mưa mùa đông đang tới. Tôi xin người cứ gian dối, nhưng xin người đừng lìa xa tôi. Tôi xin người cứ gian dối, nhưng xin vâng, cảm ơn quý vị đã theo dõi và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo ạ.